Trong tập 9 người ấy là ai? Sau những lần lựa chọn và đưa ra quyết định đầy khó khăn, ban cố vấn và nữ chính Ngọc Trâm xuất sắc tìm ra được chàng trai thuộc giới tính thứ ba Quốc Việt. Là thành viên của cộng đồng LGBT, Quốc Việt khiến Trấn Thành, Hương Giang và các khách mời không khỏi xúc động khi chia sẻ về hoàn cảnh đặc biệt của mình. Trên sóng truyền hình, nam ứng viên cho biết anh từng có một gia đình trọn vẹn. Thế nhưng đến năm 6 tuổi, người cha bất ngờ qua đời, mẹ cũng đột ngột bỏ nhà đi ngay sau đó để lại mình anh cho ông bà chăm lo. Bố em mất từ năm em 6 tuổi, mẹ em đi lấy chồng từ khi đó. Mẹ em đi lấy chồng đột ngột lắm, lúc đó em đang ngủ trưa nên cũng không biết, chiều dậy mới biết mẹ đã đi rồi. Đã nhiều lần gia đình em không được hạnh phúc. Họ cũng có liên lạc nhưng em cảm thấy người mình đang cần nhất vẫn là bà, chàng trai chia sẻ. Dù bị mẹ bỏ rơi, thế nhưng khi được Trấn Thành hỏi, có vẻ em rất giận mẹ nhỉ? Quốc Việt phủ nhận, em không giận, em chỉ muốn hỏi một câu, tại sao lại bỏ đi như vậy? Quốc Việt cho biết, hiện tại bà anh đã 62 tuổi, làm công việc bán nước mía để lo cuộc sống. Khi được hỏi ông bà có biết chuyện của mình, Quốc Việt nói, em nghĩ bà đã biết từ lâu, chắc có buồn chứ, nhưng bà không nói ra vì thương cháu. Vừa dứt lời, người bà tần tảo của chàng trai giới tính thứ ba bất ngờ xuất hiện trên sân khấu. Đối diện với cháu trai, người bà nghẹn ngào. Thương cháu, khóc hoài, sợ người ta cười chê nhưng cháu nó bảo con sống vui vẻ là được. Chứng kiến cảnh này, Hương Giang liền an ủi. Bà đừng khóc, bà sợ cháu mình như vậy ra ngoài sẽ bị cười chê, sẽ buồn, sẽ tủi thân. Nhưng hôm nay bạn ấy xuất hiện ở đây đầy rạng rỡ, chúng cháu vẫn nhìn bạn với ánh mắt khâm phục. Bạn ấy đang rất thành công và đó là nhờ tình thương của bà. Chia tay Quốc Việt, ban cố vấn tiếp tục bước vào chặng đường tìm ra anh chàng độc thân cho nữ khách mời. Với trò chơi đuổi hình bắt chữ, hai cố vấn Hồ Quang Hiếu, Dương Lâm đều tỏ ra khá chật vật. Trong khi Dương Lâm bị Hương Giang lên án, livestream cho lắm đến quên cả từ ngữ, Trấn Thành cũng chọc quê giọng ca không cảm xúc. Hồ Quang Hiếu chỉ nên đi hát thôi, ngoài hát ra không làm được gì cả. Sau phần thử thách đầy cam go cùng công cuộc loại ra những gương mặt đã có chủ, giới tính thứ ba. Cuối cùng Ngọc Trâm cũng tìm được chàng trai Mạnh Tuấn với tấm biển độc thân. Chàng tiếp viên hàng không chia sẻ mình từng biết đến và hâm mộ Ngọc Trâm trước đó cũng như muốn được cùng cô đi xa hơn nữa. Trước lời thổ lộ của nam ứng viên, nữ chính bộc bạch. Em đã từng là tiếp viên hàng không, em hiểu họ là những người ấm áp, em nghĩ em có thể tìm thấy sự chân thành, ấm áp đó từ anh. Sau việc chứng kiến Hương Giang, Hồ Quang Hiếu công khai thả thính, Trấn Thành lập tức triệu hồi bảo anh.